Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi cảm nhận được sự ấm áp giữa các đệ tử trong Thiên Lam Tông, Linh Giao cuối cùng cũng quyết định sẽ đồng ý với yêu cầu của Từ Dương. Ngay sau đó, nàng đã tìm đến chỗ hắn và nói ra quyết định của mình. Đối với chuyện này, Từ Dương vô cùng hài lòng. Không lâu sau, Từ Dương đã dẫn Linh Giao đến thạch động để hồi sinh Bạch Liên Tuyết. Trước khi quá trình này bắt đầu, hắn vẫn chắc chắn hỏi nàng lại lần nữa. Nếu như Linh Giao thật sự không đồng ý, trong lúc hắn thi pháp xảy ra bất cứ kháng cự nào thì tất cả coi như đổ sông đổ bể. Linh Giao khoanh chân ngồi xuống, ánh mắt tỏ rõ sự kiên định, nàng nhìn sâu vào đáy mắt Từ Dương rồi lên tiếng. Ta chuẩn bị xong rồi, đến đây lấy mệnh nguyên của ta đi. Từ Dương biết bản thân không chọn lầm người, chính vì thế hắn bắt đầu quá trình nghịch thiên. Sức mạnh của trận pháp rất nhanh được kích hoạt, phong ấn cường đại cũng nhanh chóng bao phủ khắp huyệt động. Từ Dương cẩn thận lấy ra đóa tuyết liên trong suốt đặt ở trước mặt, sau đó sử dụng linh lực cường đại của hắn không ngừng rót vào bên trong từng mảnh vỡ ký ức. Thông qua đại trận, Linh Giao như cảm nhận rõ ràng cảm xúc của Bạch Liên Tuyết, những ký ức giữa hai bọn họ cũng dần xuất hiện trước mắt nàng. Chứng kiến một màn này, nàng không khỏi xúc động, thế nhưng cũng vì thế mà cảm thấy tủi thân, bởi trước nay ở Thiên Kiếm Thánh Địa, nàng chưa từng được sư phụ quan tâm lấy một lần. Trong lúc Linh Giao còn chìm trong suy nghĩ thì Từ Dương đã bước đầu hoàn thành quá trình chuẩn bị. Ngay sau đó, hắn vươn tay ra, linh lực bá đạo dao động trong nháy mắt xuyên thủng chân khí hộ thể của nàng. Lấy bản mệnh chân huyết nơi ngực nàng làm trung tâm hóa thành một đạo tơ máu chảy vào bên trong đóa thánh liên. Sau khi thu được đủ mệnh nguyên, động tác của Từ Dương cũng dừng lại, Linh Giao ở bên cạnh cũng đã trở nên vô cùng yếu ớt. Từ Dương vẫn chăm chú như trước, cẩn thận lấy ra hai thánh vật lúc trước nhờ Tam Hoàng tử chuẩn bị, sau đó bắt đầu đắp nặn thân thể cho đồ đệ của mình. Đắp nặn xong, bước cuối cùng chính là chú hồn phục sinh, đây cũng là khâu quan trọng nhất, bởi vậy tuyệt đối không thể xuất hiện nửa điểm sai lầm. Quan trọng hơn là cơ hội chỉ có một lần, nếu quá trình này bị quấy nhiễu, Bạch Liên Tuyết sẽ hồn phi phách tán. Từ Dương nhìn lướt qua Linh Giao trên mặt đất một cái, giờ phút này hắn đã không cách nào thoát ly phong ấn, mọi thứ tiếp theo chỉ có thể dựa vào nàng. Bởi vậy, hắn chỉ có thể đánh ra một đạo linh lực rót vào trong cơ thể Linh Giao, đồng thời ném cho nàng một miếng mỹ ngọc ôn nhuận. Đây chính là chí bảo trời sinh Từ Dương mang theo bên người khi còn bế quan từ vạn năm trước, có tác dụng ẩn giữ cực mạnh. Quả nhiên, Linh Giao mượn bảo ngọc này củng cố nguyên khí trong cơ thể, lập tức một lần nữa ngồi dậy đả tọa điều tức, rất nhanh đã tiến vào trạng thái nhập định, làm hộ pháp cho Từ Dương. Không lâu sau, một trận sóng băng ba động đột ngột xuất hiện, trên đỉnh thác nước bên ngoài, một làn sóng kiếm khí cường đại vô cùng mãnh liệt đánh tới. Không tốt, là người của Thiên Kiếm tìm tới, sao có thể như vậy? Linh Giao mở to hai mắt, không thể tin được một màn trước mắt. Không nói đến việc pha đầu này đã trở thành người của phe Từ Dương, nàng chỉ đơn thuần hy vọng Bạch Liên Tuyết, nữ tử có huyết mạch tương liên với mình có thể thành công sống lại. Mà ở thời điểm mấu chốt này, người trong thánh địa của nàng đã tìm tới. Linh Giao biết phong ấn sau lưng mình có ý nghĩa gì, cho nên nàng lập tức tiến đến chặn lại đám người kia. Rất nhanh, kiếm khí cường đại gào thét tung hoành, làm cho khí tức từ khắp nơi trong huyệt động này tùy ý bốc lên, bắt đầu khởi động lên sóng bom cực kỳ cường hoành. Từng đạo kiếm quang tự như muốn đem huyệt động này bổ nát, vách đá chung quanh tầng sụp đổ. Mỗi một lần ra tay, Linh Giao đều giống như là đang dốc hết toàn lực. Một mặt dựa vào nội tình siêu nhiên làm bình thường tích góp từng chút một mà có được, một mặt khác thuần túy là dựa vào ý chí của mình chống đỡ. Thấy vậy, hai tinh kia lập tức kết hợp tạo ra một đại trận đối phó nàng. Rất nhanh, một đạo kiếm quang khủng bố đánh xuống, tản ra sát khí lạnh lẽo thấu xương. Không thể nghi ngờ, đạo kiếm khí này đã đạt tới trình độ chỉ có cao thủ nguyên thần cảnh mới có thể khống chế. Dựa vào trạng thái mệt mỏi của Linh Giao lúc này, căn bản khó có thể chống cự. Lúc này đây, Linh Giao đang cân nhắc mọi chuyện xảy ra sau khi mình ngã xuống, nhưng từ đầu đến cuối nàng chưa bao giờ có nửa ý định muốn lùi bước. Đã hứa sẽ bảo vệ đạo phong ấn này, chờ đợi nữ nhân có số mệnh ràng buộc với mình tỉnh lại, cho dù bỏ mạng ở đây thì đã sao? Linh Giao hoành kiếm trong tay, ngưng thần tĩnh tâm đem lực lượng công pháp của mình diễn hóa đến cực hạn. Đáng tiếc bởi vì khí huyết trong cơ thể thực sự quá dao động, lực lượng ngưng tụ ra vẫn không đủ để đối kháng với mấy tên gia hỏa này. Cũng trong lúc này tại Thiên Kiếm Thánh Địa, một tên trưởng lão đang ngồi trên mái ngói không ngừng suy nghĩ cách đối phó với Từ Dương. Lần này dù có trả cái giá đắt tới đâu đi chăng nữa, cả cũng quyết định sẽ giải quyết Từ Dương và Thiên Lam Tông một cách triệt để. Đến đây thì cũng hết tập 44 luyện khí 10 vạn năm. Các bạn có tò mò về diễn biến tập tiếp theo hay không? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.